Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh của Việt Vui Vẻ Learn Vietnamese. Dạo này công việc và cuộc sống của các bạn thế nào? Có tốt không? Tuần trước thì mình hơi bận, tuần này thì mình có nhiều thời gian hơn để làm video này tâm sự cùng mọi người. Dạo này thì mình có một thói quen mới, đấy là uống trà vào buổi tối, thêm một chút gừng trước khi đi ngủ. Không biết là tự nhiên tại sao có thói quen này, hay là mình già rồi ta? Hôm nay mình muốn chia sẻ với các bạn về một điều mà dạo gần đây mình hay nghĩ tới. Đấy là chuyện sống nhanh và sống chậm. Mình biết không phải là tất cả. Có hai nhóm. Nhóm thứ nhất đấy là nhóm người thích sống nhanh. Họ luôn đặt ra những mục tiêu lớn, luôn muốn thành công sớm. Và những người này thì làm việc rất chăm chỉ và có cái mong cầu rất nhiều và cao. Còn nhóm thứ hai, đấy là nhóm người sống chậm. Nhóm này thì muốn có nhiều thời gian để nghỉ ngơi, để đọc sách, để uống cà phê và đi dạo. Với họ, cuộc sống không phải là một cuộc đua. Dạo gần đây mình nghe nói rằng người trẻ ở Việt Nam có xu hướng nỗ lực làm việc để có thể về hưu sớm. Tức là sẽ kiếm thật nhiều tiền để có thể về hưu ở độ tuổi 30. Mình hiểu là các bạn ấy đang cố gắng sống nhanh để có thể sống chậm sớm hơn. Khoảng 3 năm trước, khi mà mình còn ở Nhật, thì một ngày trôi qua của mình rất nhanh. Thật sự là rất nhanh. Mình bắt đầu công việc từ khoảng 9 giờ sáng đến muộn. Chỉ khi nhìn đồng hồ thì mình mới biết là muộn ấy. Bởi vì mình tập trung cao độ vào công việc rất nhiều. Mình làm rất nhiều việc và hầu như không có thời gian để nghỉ ngơi và tập thể dục. Chỉ đến khi mà cơ thể cảm thấy mệt mỏi ấy, thì mình mới kiểm tra đồng hồ. Và lúc đó thì mình ước rằng một ngày có khoảng 30 tiếng để mình có thể làm việc nhiều hơn. Lúc đó thì mình luôn đặt ra mục tiêu của một ngày rất nhiều. Nếu không xong thì mình sẽ ép bản thân của mình để hoàn thành nốt, thậm chí là đến muộn. Và rồi cơ thể của mình bắt đầu biểu tình. Mắt mình kém hơn nhiều, quầng thâm, da mình xấu hơn, và mình luôn cảm thấy uể oải và không thể ngủ ngon được. Và lúc đó mình nhận ra rằng là mình thật sự cần một sự cân bằng ở trong cuộc sống. Mình đã thay đổi từ khi quay trở lại Việt Nam. Trước đó thì mình không biết bơi, nhưng mà sau khi quay trở lại Việt Nam, mình quyết tâm đi học bơi. Mình đã rất sợ nước, bởi vì trong quá khứ ấy, mình có một cái trải nghiệm không tốt với nước, với biển. Đó là trong một lần đi du lịch cùng đại gia đình mình và anh em họ hàng nữa. Lúc đấy thì mình cũng còn nhỏ thôi, khoảng học lớp 3. Học lớp 3 thì anh họ của mình lúc đó là hơn mình 4 tuổi. Và khi vừa đến biển ấy, thì anh họ của mình kéo mình xuống dưới biển và ném mình như thế này này. Lúc đó thì mình không biết bơi mà, cái đầu của mình thì cắm xuống dưới và cái chân của mình thì chổng lên trên trời. Và mình đã nghĩ rằng mình sẽ chết. Nhưng mà mình may mắn ấy, là chị họ của mình ở gần đó, và chị họ của mình đã kéo mình lên. Từ đó trở đi thì mình rất sợ nước và mình không thích biển đâu. Và mình không thể bơi được, mình nghĩ là mình sẽ không thể bơi được. Nhưng mà sau khi quay trở về Việt Nam thì mình quyết tâm là cái nỗi sợ này mình phải thắng nó, và mình đã quyết tâm đi học bơi. Và sau khi biết bơi thì mình thật sự đam mê với nó. Và một tuần bây giờ
mình dành thời gian khoảng ít nhất là 3 buổi để đi bơi. Và khi bơi thì mình cảm thấy mình giảm stress rất nhiều, và mình cảm thấy mình khỏe hơn, mình có nhiều năng lượng và mình yêu đời hơn. Ngoài đi bơi thì mình cũng dành khoảng 5 phút thiền mỗi buổi sáng và khoảng 15 phút để tập thể dục ít nhất là 3 hoặc là 4 buổi trong một tuần. Và có một thói quen nữa, đó là khi ăn cơm thì mình sẽ không có nhìn điện thoại. Mình cũng dành thời gian để nghe bản thân nhiều hơn, rằng mình thật sự thích gì, và mình tâm sự với bạn bè, với gia đình, với người thân nhiều hơn trước đây về những khó khăn, về những cái vướng mắc ở trong quá khứ và trong hiện tại, và những cái lo lắng ở trong tương lai nữa. Mình biết cuộc sống của một người trưởng thành thì không hề đơn giản. Mình muốn kể thêm cho các bạn một chút về kỷ niệm hồi đi học của mình. Đấy là khi còn đi học thì mình ghét trường học, mình ghét kỳ thi. Bởi vì khi thi thì mình luôn bị cảm thấy áp lực. Và có một lần ấy, mình đã bị tiếng Việt gọi là bóng đè. Có nghĩa là khi mình stress quá nhiều, có một cái giấc mơ là mình bị treo ngược lên tường như thế này và bị bắn ấy, và mình cảm giác đau thật sự. Đấy, thì mình nghĩ đến bây giờ thì mình biết, mình hiểu là cái áp lực, cái stress đấy đã làm cho cái tâm trí của mình bị mệt và bị sợ ngay cả trong giấc mơ nữa. Nên là mình ghét kỳ thi lắm. Mình chỉ ước là ra trường sớm để có thể đi làm, để có thể tự do, để không phụ thuộc vào bất kỳ ai. Nhưng mà rồi sau khi ra trường rồi, đi làm rồi, thật sự cũng rất mệt. Và lúc đó thì lại muốn quay trở lại trường học để học thôi, không phải suy nghĩ gì nhiều, không bị áp lực về tiền bạc, về địa vị xã hội hay là bất kỳ cái gì cả. Mình biết ra rằng có rất là nhiều người cũng có suy nghĩ giống như mình. Thật sự thời điểm này mình nghĩ rằng sự cân bằng rất quan trọng ở trong cuộc sống. Không chỉ là những người trưởng thành nữa, mà ngay cả những bạn học sinh. Mình biết rằng trong cuộc sống hiện tại, nếu bạn không cố gắng, không nỗ lực rất nhiều thì bạn sẽ bị tụt lại. Nhưng mà mình nghĩ rằng cố gắng tốt, nỗ lực tốt, nhưng cũng cần một sự cân bằng. Tâm trí của mình giống như là một chiếc điện thoại. Nếu mà bạn sử dụng liên tục và bạn không để cho điện thoại nghỉ ngơi ấy, thì cái điện thoại của bạn đến một lúc nào đó nó sẽ bị đơ, bị treo, và nặng hơn là có thể bị hỏng. Và điện thoại cũng cần được sạc mà, điện thoại cũng cần được nghỉ ngơi mà. Đấy, thì mình nghĩ tâm trí của chúng ta cũng giống như vậy. Nhưng đôi khi chúng ta cũng nên sống chậm lại một chút để tận hưởng cuộc sống, phải không? Còn bạn thì sao? Bạn nghĩ như thế nào về việc sống nhanh và sống chậm? Hãy chia sẻ ý kiến của mình trong phần bình luận ở phía dưới nhé. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian để tâm sự cùng mình ngày hôm nay. Mình hy vọng các bạn có một ngày thật nhiều niềm vui. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Hẹn gặp lại.